khi ánh mặt trời lùi dần sau tán cây, cảm giác cứ mỗi buổi chiều khi hoàng hôn xuống đây, từng cánh hoa mềm ướt vì rơi xuống ghé ngang đôi mi. Năm tháng cứ trôi dần, em càng khô nước mắt. Em sống trong ngàn nỗi đau, em sẽ không thể tha thứ. Tất cả lời nói của anh là nói dối, và em chẳng biết lời hứa anh đã lừa rồi đủ chưa, hay vẫn còn nữa. Người lạnh lùng để gió cuốn trôi tình em nhẹ như cánh hoa, người chẳng thiết tha đánh rơi tình ta. Tình em như con sông ngoài khơi, xa thật xa tận nơi cuối trời, không ai mang tới cùng đắng cay trên cuộc đời. Một nơi cuối đường nhận ra vết thương, cánh hoa tổn thương.